sĩ, anh có phát hiện ra không? Ánh mắt họ nhìn chúng ta không ổn lắm. Đúng là không bình thường. Vừa rồi ở nhà ăn tôi đã phát hiện ra rồi. Chỉ là lúc đó họ còn lén lén lút lút. Bây giờ thì càng ngày càng rõ ràng. Bọn họ không phải đều là do ma quỷ biến thành chứ. Rồi theo thời gian, dần dần lộ ra bộ mặt thật. Cuối cùng giết hết chúng ta. Chắc là không đâu. Pháp luật không cho phép. Nhất là cái kiểu tụ tập biến thành ma này. Thuộc dạng chống đối công khai. Bị bắt là phải vào nhà tôi đấy. Anh định dọa tôi à? Nếu tôi không biết rõ về anh, tôi còn nghi anh và những thứ trong này là một phe đấy. Nếu đây không phải là thế giới mộng, thì tốt biết mấy. Đừng nói mơ nữa. Nếu ở thế giới thực, làm sao anh dám đến những nơi như thế này? Anh chỉ có thể trốn trong căn hầm tối tăm không thấy ánh mặt trời. Đừng quên khắp nơi đều có cảnh sát tìm anh đấy. Không cần căng thẳng như vậy, tôi sẽ giữ bí mật cho anh. Anh biết rõ tôi muốn gì mà. Nhưng thứ đó ở trên người ai? Chúng tôi không rõ. Vậy thì đi tìm từng người một. Thời gian của chúng ta còn rất nhiều. Người phụ nữ mặc sườn xám chết trước, chứng tỏ xác suất thứ đó ở trên người cô ta là cực thấp. Nói cách khác, dù có thì cũng đã bị người khác lấy đi rồi. Ý anh là có người đã sắp đặt cái chết của cô ta. Đúng vậy, nhưng tạm thời chưa rõ là ai. Có phải là người phụ nữ ở phòng 406 không? Khí chất của cô ta rất lạ. Hộ khẩu có vết chai. Anh nói xem có phải là cảnh sát không? Chắc là không. Cô ta cho tôi cảm giác hung dữ và cực kỳ hiếu chiến. Cảnh sát không nên như vậy. Vậy thì tốt. Chỉ cần anh chọn hợp tác với tôi ra ngoài sẽ tặng anh một chiếc Tesla. Còn về người phụ nữ kia, không cần quan tâm cô ta là ai, vì tôi không thể để cô ta sống sót rồi đi, giống như hai tên ngốc ở phòng 404 vậy. Bác sĩ, anh không phải bị cảm rồi chứ? Không có, em là lại có ai đó đang nhớ tôi. Ở phương xa thầm nói lên nỗi nhớ dành cho tôi. Bác sĩ, chúng ta đi đâu vậy? Sao tôi có cảm giác anh đang đi lang thang không mục đích vậy? Tránh ra, chiếc Tesla tôi mới mua đấy. Đến phòng thiết bị tập trung với họ. Mua siêu xe năng lượng mới từ nguồn gốc, giá trực tiếp còn tiết kiệm hơn. Bác sĩ, có thể nói cho tôi biết, rốt cuộc là ai đã hại chết người phụ nữ mặc sườn xám không? Tôi đoán là cô gái mặc đồ ngủ. Cô ta đã lợi dụng nỗi sợ ma của người phụ nữ mặc sườn xám để đuổi cô ấy ra khỏi phòng 407. Cô ta đã làm thế nào? Một người mới như cô ta sao lại dám? Câu hỏi đầu tiên tôi tạm thời không thể trả lời anh. Nhưng câu hỏi thứ hai tôi nghĩ rất đơn giản. Cô ta không phải là người mới. Tất cả những gì chúng ta thấy, bao gồm cả sự sợ hãi, yếu đuối, la hét, khóc lóc, thậm chí cả việc mặc đồ ngủ, đều là ngụy trang của cô ta. Kỹ năng xây dựng hình tượng của người đàn ông rõ ràng kém cô ta một bậc. So với cô ta, anh ta chỉ là một tên ngốc từ đầu đến cuối. Bác sĩ, có thể nói về bằng chứng của anh không? Sáng nay anh tỉnh dậy như thế nào? Là bị tiếng hét của cô gái mặc đồ ngủ đánh thức. Mọi người đều vây quanh một cánh cửa. Trước cửa có một vũng máu lớn. Cô gái mặc đồ ngủ đang làm gì? Lúc đó cô ta ngồi bệt trên đất, như thể bị dọa sợ, không ngừng la hét. Bị tát một cái mới im lặng. Chuyện này có vấn đề gì sao? Đương nhiên là có vấn đề. Vị trí cô ta ngồi không đúng. Căn phòng xảy ra chuyện không có biển số phòng. Nhưng nếu đếm theo thứ tự, thì đó phải là phòng 414. Nói cách khác, căn phòng đó gần phòng 407 cô ta ở nhất. Lúc đó trời đã sáng rồi. Theo lẽ thường, cô gái mặc đồ ngủ vừa ra khỏi sẽ lập tức phát hiện có một vũng máu lớn trước cửa phòng 414 và sẽ la hét thất thanh. Sao có thể đi đến tận cửa phòng 414 mới bắt đầu la hét? Cô ta đâu có mù. Đó là điểm thứ nhất. Thứ hai, với tư cách là một người mới, trong tình huống người bạn cùng phòng duy nhất đã rời đi vào đêm hôm trước, không rõ đi đâu, ai đã cho cô ta dũng khí, dám là người đầu tiên đẩy cửa đi ra ngoài, không lo bên ngoài có một con ma đang đứng sao? Vậy còn điểm thứ ba, thi thể của người phụ nữ mặc sườn xám đã bị động vào. Trước khi chúng ta vào, đã có người đến trước rồi. Cả người cô ta chỉ có một vết thương duy nhất, đó chính là chiếc cằm bị vặn gãy. Nhưng nút áo trên cổ áo của cô ta lại được cài hết. Chuyện này có vấn đề gì sao? Trước đây cô ta luôn chỉ cài hai nút trên cùng, nhưng trên thi thể lại được cài hết. Tôi không cho rằng con ma sau khi giết người lại tốt bụng giúp cô ta cài nút áo. Vì vậy tôi cho rằng lời giải thích hợp lý nhất là có người đã kiểm tra thi thể của cô ta sau khi cô ta chết. Nhưng trong quá trình phục hồi hiện trường đã bỏ qua chi tiết này. Trong lúc vội vàng đã cài hết cả nút áo. Bác sĩ, hầu hết những suy luận của anh tôi đều rất đồng tình. Nhưng chiếc nút áo này không thể là do chính cô ta cài sao? Không thể nào. Nếu cô ta tự mình cài chiếc nút thứ ba, cô ta sẽ bị nghẹt thở. À, bác sĩ, anh nói đúng. Tôi hoàn toàn đồng ý với cách nói của anh. Nếu những điều trên đều là suy luận dựa trên lẽ thường, thì điểm cuối cùng chính là bằng chứng sắt đá để kết tội cô gái mặc đồ mù. Đế giày của cô ta có vết máu, nhưng viền giày lại không có.
Với lượng máu đó, nếu dẫm lên thì viền giày không thể nào không có. Điều đó cho thấy trong lòng cô ta cố ý lau đi. Tại sao cô ta lại làm vậy? Mập, anh có thấy cô gái mặc đồ ngủ giống người phụ nữ lần trước không? Ý anh là Trần Tiểu Manh. Đúng, Trần Tiểu Manh chắc là tên giả. Tôi nghĩ mục đích của cô ta và cô gái mặc đồ ngủ chắc là giống nhau. Liên tưởng đến việc cô ta lục soát thi thể người phụ nữ mặc sườn xám, chắc chắn là đang tìm kiếm một vật gì đó. Sẵn sàng chấp nhận rủi ro lớn như vậy, chứng tỏ vật này vô cùng quan trọng. Rất có thể liên quan đến tình thế khó khăn mà chúng ta đang đối mặt. Anh, có phải là một loại vật giúp chúng ta thoát khỏi ác mộng không? Khi nhiệm vụ bắt đầu này sẽ được trao ngẫu nhiên cho một người nào đó trong chúng ta. Sau đó, ai có được vật này thì có thể sống sót. Cuối cùng rời đi. Có thể, nhưng không chính xác. Nếu nói rằng có được vật này sẽ nâng cao tỷ lệ sống sót của chúng ta thì có lẽ sẽ hợp lý hơn. Vào đi. Phòng thiết bị lớn hơn Giang Thành tưởng tượng. Trong góc chất đầy ghế của học sinh một cách tùy tiện. Sát tường còn có một tấm bảng đen. Trên đó có thể lờ mờ nhìn thấy hai chữ không đến. Những gì cần nói tôi đã nói rồi. Thiết bị của các người được gửi đến đã như vậy rồi, không liên quan đến tôi. Có chuyện gì vậy? Chúng tôi nói đến lấy thiết bị, kết quả phát hiện máy ảnh có vấn đề. Có vấn đề gì? Bên trong ống kính bị vào hơi nước. Chuyện này có nghiêm trọng không? Mê mông, sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến hiệu quả quay. Nếu chỉ một chút thì còn đỡ, nhưng bây giờ đã có thể qua ống kính, nhìn thấy những giọt nước nhỏ ngưng tụ bên trong. Thông thường tình huống như vậy là có thể xem xét mua ống kính mới rồi. Không có cái dự phòng sao? Có, nhưng tình trạng còn không tốt bằng cái này. Đây đã là cái tôi sàng lọc rồi. Việc này em rằng không phải là tai nạn, mà là có người cố tình giở trò. Bên trong này có gen sealer cơ chống ẩm. Chiếc túi máy ảnh này cũng có chức năng chống ẩm nhất định. Cho nên tuyệt đối không thể chỉ trong một đêm lại xảy ra chuyện như vậy. Hai người ở phòng 405 đâu rồi? Sao không thấy họ? Không biết, lúc đến đã không thấy họ rồi. Có lẽ đã đi nơi khác tìm manh mối rồi. Lấy máy ảnh, chúng ta đi. Khoan đã. Vì máy ảnh của các người đã không dùng được nữa, có thể dùng cái này để thay thế. Cái này tính là gì? Phần thưởng khi tình cờ kích hoạt nhiệm vụ phụ. Cái này không giống nhiệm vụ phụ. Dù sao thì ngay từ đầu giới thiệu bối cảnh đã nhắc đến thiết bị ở trong phòng thiết bị, cho nên chúng ta nhất định sẽ đến. Và việc máy ảnh bị hỏng cũng là được sắp đặt sẵn. Nói cách khác, từ lúc chúng ta vào học viện cho đến bây giờ, mọi chuyện xảy ra đều đã được diễn tập sẵn. Giống như người phụ nữ dẫn đường, ông lão cũng là NPC. Mục đích của ông ta chính là đưa chiếc máy ảnh này đến tay người chơi. Đây chính là nhiệm vụ chính tuyến hẳn hoi. Đừng sợ, cứ nghĩ mọi chuyện theo hướng tốt đi. Tôi nghĩ anh sẽ không sao đâu. Được rồi. Bây giờ có máy ảnh rồi. Bước tiếp theo làm gì? Trước tiên cứ tìm đại vài người trong trường để chụp thử xem máy ảnh có vấn đề gì không. Như vậy không hay đâu, dù sao thì họ cũng vô tội. Chúng ta đến thế giới này mới là kẻ ngoại lai. Anh muốn chết thì tự đi mà chết một mình. Đừng có liên lụy đến chúng tôi. Các vị, bây giờ không phải là lúc để tranh cãi. Đã hẹn trưa nay tập trung ở đây. Hai người đã đi đâu vậy? Đã làm phiền anh bạn Mập và các vị rồi. Chúng tôi gặp chút chuyện, vừa xử lý xong là qua đây ngay. Không làm lỡ kế hoạch ban đầu chứ? Cái đó thì không. Chỉ là đến giờ mà hai người vẫn chưa đến. Tôi còn tưởng, anh bạn à, anh cũng nên hiểu cho. Dù sao thì đây là thế giới mộng, chuyện gì cũng có thể xảy ra. Hai người chỉ cần đến muộn là chúng tôi coi như hai người đã chết rồi.